Rồi em chào cả nhà, em mời cả nhà ăn bún mắm nha cả nhà. Cái clip này bữa nay lần đầu tiên là em để lồng tiếng đó cả nhà. Để em hỏi cả nhà coi cả nhà có thích em lồng tiếng không cả nhà. Cả nhà ơi, em ăn theo cái khẩu vị của em nha cả nhà. Cả nhà coi, cả nhà thông cảm giùm em nha. Cả nhà vô trò chuyện nhiều nhiều với em đi cả nhà ơi. Cả nhà ơi, cả nhà có thương em á, cả nhà cho em xin một lượt đăng ký, một lượt like, một lượt chia sẻ nha cả nhà. Em cảm ơn cả nhà nhiều lắm luôn á. Cái này là em kêu bún mắm rồi em kim thêm dĩa rau nữa đó cả nhà. Em mà đưa cái clip này lên cái cả nhà vô trò chuyện comment nhiều nhiều rồi trò chuyện với em đi cả nhà. Coi cả nhà có thích không? Cả nhà có thích em là lồng tiếng không cả nhà? Hay là cả nhà có thích ghép nhạc? Cả nhà thích ghép nhạc thì em sẽ ghép nhạc cả nhà. Em ăn cái gì là em thích đậm đặc lắm cả nhà. Em giống như em ăn khẩu vị của em vậy đó. Thích chua, cay, rồi mặn rồi có ngọt nữa cả nhà. Mà ngọt hết đó. Đó cả nhà thấy không? Em ăn ớt cái trúng hột ớt em cũng phải lừa ra nữa. Em ăn ớt bao nhiêu cũng được hết cả nhà. Mà có một cái là có hột ớt á, nó dướng dướng á. Bởi em phải lừa hột ớt ra luôn cả nhà.
nha.